Đây, xin chào anh em, đây là sản phẩm lợn rừng từ trang trại lợn rừng Ba Vì. Đấy. Thịt rất là tươi mới, màu sắc tươi mới, thịt đỏ ngon, giống như thịt bò. Đây là thịt lợn rừng anh em nhé. Theo quy trình mổ thì đây là chúng tôi rút xương toàn bộ phần xương sườn này, để tại vì cái thịt này nó rất là mỏng nên ra phải rút xương này thì chúng ta mới có nhiều thịt để sử dụng. Ông Ngoan ông ý vừa kêu ông ý bán hết dấu rồi thằng nó thằng tôi vào một xem. Ông Ngoan ông ý Rồi, chào anh em nhá, anh em mua liên hệ tôi nhá. tôi vào xem.